진동 얘기 잠깐 했잖아요. Mình vừa nói đến nhiệt độ và cái nội dung này đúng không ạ? 그러면 저기 매뉴얼을 물론 가지고 계시겠지만 Thường là mỗi cái tua bin nó cũng sẽ có hướng dẫn rồi. Nhưng 거, mà 거기에 관련된 국제적인 기준을 잠깐 소개시켜 드리려고 합니다. thầy sẽ nói qua một chút về các cái tiêu chuẩn quy định của nó. VGB라는 게 있고 EPRI라는 게 Có cái 있고 EPII này, EPG. 교재에는 없는 내용인데 Không có. Cái này thì thầy không có viết ở trong bài giảng. VGB는 독일에서 만들었고 Có các cái tiêu chuẩn ví dụ như là VGB, VGB là của Đức. EPRI는 미국 거고 Cái EPII là của Mỹ ạ. 얘는 그래서 유럽에서 주로 적용되고 Thế là cái tiêu chuẩn kia thường là VGB thì thường dùng ở châu Âu. 얘는 북미. Còn EPII thì là thường dùng ở Bắc Mỹ. 제가 방금 웃은 게 제가 한국말을 하고 있으니까 지금 글씨로 한국 글씨를 썼어요. Thầy xin lỗi vì thầy viết tiếng Hàn ở đây thì quên mất. 이게 중요한 건 아니고 Quan trọng là trên là của Đức thì dùng ở châu Âu, dưới là của Mỹ thì dùng ở Bắc Mỹ ạ. 이게 중요한 건 아니고 이게 어떻게 쓰이냐인데요. Cái tiêu chuẩn này nó dùng như thế nào? 얘는 기준을 Thực chất là mình 스탠다드. đây là tiêu chuẩn đúng không ạ? 스탠다드를 얘기하고 얘는 방법적인 걸 얘기해요. Cái trên thì cái VGB thì nó sẽ là tiêu chuẩn, còn ở dưới thì sẽ là phương thức. Cái EPII thì là phương thức. 이게 무슨 말인가 하면은 온도가 얼마 이상 상승할 때 바이브레이션이 어느 정도 이상으로 넘어갈 때 가동을 중지하고 살펴봐라라는 그러한 기준을 전해줍니다. Cái VGB thì tiêu chuẩn của nó tức là trên cái tua bin này trên bao nhiêu độ, hoặc độ rung trên bao nhiêu thì phải dừng. 그래서 VGB는 운전 이상을 판단하는 국제 표준적인 규격이고요. Thì cái tiêu chuẩn VGB nó là tiêu chuẩn quốc tế liên quan đến việc cho việc vận hành của tua bin. 그러면 EPRI는 방법적인 건데 이게 무슨 말인가 Cái 하면은 EPII thì nó là phương thức đúng không ạ? 어떤 이상이 계속해서 반복될 때 그게 왜 그런가 이유를 찾고 해결하는 방법을 제시하는 기준입니다. Cái tiêu chuẩn bên dưới thì là khi mà có một cái tín hiệu lạ nào nó lặp đi lặp lại thì nguyên nhân của nó là cái gì và sẽ phải làm thế nào để khắc phục cái vấn đề đó, thì là mình sẽ tìm cái EPII này. 그래서 많은 분들이 아마 익숙하지 않고 계시겠지만 Chắc là cũng có một bên mình cũng có một vài người đã biết đến cái tiêu chuẩn này rồi đúng không? 얘는 기준, 얘는 방법이라고 생각하시면 돼요. Thế là khi mà mọi người có gặp được, khi mà mọi người vận hành tua bin ý, thì mọi người nên biết đến hai cái này. Một ở bên trên thì là cái tiêu chuẩn, còn bên dưới thì là phương thức ạ. 그러면 OEM은 뭐냐 Thế 하면요. còn cái OEM thì là gì ạ? 이거는 OEM의 매뉴얼을 얘기하는데 Tức là cái OEM thì là cái manual, là cái bản hướng dẫn. 디자인 스펙입니다. 설계 Nó 기준입니다. sẽ là những cái thông số thiết kế của cái tua bin. 통상적으로 OEM은 굉장히 폭이 좁아요. Thế là bởi vì nó là thông số thiết kế nên là nó sẽ rất là ít thông tin thôi. 거기에 비해서 VGB는 폭이 조금 넓어요. Thế là thông số thiết kế thì thường là các cái chỉ số của nó sẽ nhỏ hơn, còn cái VGB thì là cái tiêu chuẩn của nó sẽ rộng hơn. 왜 그런가 하면 설계 기준은 보수적으로 잡았고 실제 운영은 그것보다는 조금 허용돼서 초과할 수는 있습니다. Thì cái tiêu chuẩn của OEM ý là tiêu chuẩn theo thiết kế của tua bin, thường là họ sẽ để rất là chặt, tức là họ sẽ để một cái khoảng rất là nhỏ, họ sẽ để một cái khoảng rất là hẹp thôi. Còn tiêu chuẩn của PCB thì cái khoảng phạm vi mà có thể gọi là bình thường của nó thì sẽ rộng hơn, nên nó sẽ để một cái khoảng rộng hơn giữa các cái tiêu chuẩn. 그리고 이런 이상에 대해서 해법, 방법, 해결 방법을 찾는 게 EPRI다. 이렇게 보시면 됩니다. Còn ví dụ như là mình xem trên OEM này
hoặc là xem trên VCV nó sẽ ra các cái thông số ấy, là tại ví dụ như là nhiệt độ cao hơn bao nhiêu hoặc độ dung cao hơn bao nhiêu thì mình sẽ tìm ở đây EPRA để xem là tại sao, nguyên nhân và phương pháp của nó để khắc phục cái đó ở cái bảng Chị ơi, EPRA. hỏi thầy giúp em ví dụ lúc mà bọn em học hành thì nên áp dụng của anh hay là sẽ theo VCV đúng không? 운영할 때는 VCV 기준으로 할지 아니면 OEM 기준으로 할지. OEM은 제조사의 입장에서 자기들이 스펙을 제시하는데요. 이 스펙이 굉장히 타이트해요. 그래서 이거는 제조사가 만든 거기 때문에 폭이 좁아서 실제 운영은 의의적이라고 합니다. Tại vì cái OEM là những cái thông số thiết kế của nhà sản xuất người ta đưa ra ấy, thì người ta bao giờ người ta sẽ cũng đưa ra được những cái thông số nó sẽ rất là chặt, nó sẽ chặt chẽ hơn rất là nhiều để mà đảm bảo là theo cái thiết kế của tua bin. Nhưng mà khi vận hành thì là vận hành theo cái VCV này thì nó sẽ chính xác, nó sẽ đúng hơn so với những cái tình huống thực tế khi mình vận hành. 아까 온도, 진동 얘기가 나와서 잠깐 소개시켜드린 거고요. 자, 그러면 다시 돌아가서 Thì thầy vừa nói qua các cái phần tiêu chuẩn về nhiệt độ với cả nội dung để mọi người biết về cái tiêu chuẩn, thì thầy mình sẽ quay lại bài ạ. 충동, 임펄스든 리액션이든 스팀이 다이아프램하고 블레이드를 치는 방식은 똑같잖아요. Thì vừa nãy thầy có nói là cái cánh xung lực ấy, thì là giống như là hơi nó sẽ đánh vào các cái cánh của tua bin. 그래서 압력을 높여서 에너지를 회전 운동 에너지로 바꾸는 거고요. Thì nó sẽ là đánh vào rồi nó truyền lực và làm truyền năng lượng cho cái cánh quay này. 기본적으로는 뭐 자꾸 말씀드리지만 풍차라고 생각하시면 이해가 쉽습니다. Thì nó sẽ phun trào. 풍차. 윈드밀. Nó sẽ giống như là cái quản của xe gió ấy. 그리고 아까 이건 노즐 형식이기 때문에 비행기 엔진의 원리로 베르누이의 정리에 따라서 좁은 공간을 통과하면서 Variation thì là 베르누이 정리라고 유체가 압력이 좁은 곳을 통과할 때 nó sẽ là những cái 잠깐 잘못 얘기했어요. 압력이 아니라 유체가 단면이 좁은 곳을 통과할 때 유속과 압력이 빠르고 높아지는 현상입니다. thì nó giống như là việc là khi mà hơi hoặc là gió nó đi qua những cái khe hẹp ấy, đúng không? Thì là áp suất của nó sẽ tăng lên và năng lượng thì 압력이란 뭐가 증가돼요? 속도. với cả tốc độ của nó sẽ tăng lên thì nó sẽ làm tạo cái năng lượng cái cánh quay, tạo nên năng lượng cái cánh quay của tua bin của mình. 그래서 비율 정확하게 맞진 않지만 비행기 엔진하고 유사한 형태라고 보면 돼요. Nếu mà để so sánh thì nó không giống 100% nhưng nó cũng sẽ giống với cái phương thức hoạt động của cái cánh máy bay ấy. 자, HP, IP, LP로 가는데요, 이제. Đến bây giờ mình sẽ nói thêm về cái phần các cái phần của tua bin, phần cao áp, trung áp với cả thấp áp ạ. 크기가 커질수록 고온, 고압일수록 크기가 작고 빠르고 áp suất cao, nhiệt độ cao thì nó sẽ càng bé, còn áp suất càng nhỏ và nhiệt độ càng thấp thì nó sẽ to lên. 저온, 저압일수록 크기가 커지는데 Đó, về cái phần FP là cái phần mà thấp áp là nó sẽ to hơn, khi áp suất thấp hơn và nhiệt độ thấp hơn. 그러면 덩치도 크고 천천히 도니까 덜 망가질 것 같은데 왜 더 고장이 많냐 하면은 Rồi nhìn cái phần thấp áp ấy thì nó rất là to và nó chuyển động chậm hơn, thì mọi người sẽ nghĩ là nó ít hỏng hóc hơn đúng không ạ? Nhưng mà thực tế là nó hỏng nhiều hơn, thì lý do của nó là cái gì thì thầy sẽ giải thích. 블레이드 길이가 길기 때문에 Bởi vì cái cánh của nó, cái chiều dài của cánh của nó rất là dài. 그만큼 아까 말씀드린 핀시, 센터가 맞지 않는 현상으로 인해서 바이브레이션이 쉽게 생길 수 Thế nên 있습니다. là cái hiện tượng như thầy vừa nói là hiện tượng nó không đồng tâm á, nghĩa là nó bị lệch tâm á, thì xảy ra nhiều hơn bởi vì là cánh của nó rất là dài. Khi mà nó bị lệch tâm thì nó sẽ dẫn đến là rung rất là nhiều. 그리고 하나의 샤프트가 이
cao áp, trung áp hoặc là có nhiều trục. 그 다음에 스팀은 최적, 볼륨, 면적이 아니고, 그러니까 최적. 볼륨으로 볼 때, 150배까지 커진다. 네. Còn hơi giãn nở thì có thể giãn nở đến nhiều nhất là 150 lần so với thể tích của ban đầu. 그래서 일정한 압력과 온도를 유지하게 스팀은 익스트랙션 밸브를 통해서 끄집어내면서 압을 유지하고 끌어낸 스팀은 복수기를 통해서 피드워터로 다시 돌아가게 되는 이러한 절차가 됩니다. 제가 이해가 다시 할게요. 이제 스팀 끊어서 할게요. 그냥. 자, 스팀이 와서 이렇게 터빈을 돌리고 나가는데 khi mà steam nó đi qua cái tua bin như này đúng không ạ? 익스트랙션 밸브를 통해서 Nó sẽ đi thông qua cái van extraction. 일정한 압력과 온도를 유지하고 Nó sẽ giữ được nguyên một cái nhiệt độ cũng như là áp suất ổn định. 뽑아낸 스팀은 복수기 컨덴서 Nó sẽ đi cái Condenser sau đấy cái steam này nó sẽ đi qua, nó sẽ đi qua ngược lại condenser. 컨덴서를 다시 피드워터로 들어가게 됩니다. Xong rồi nó sẽ đi ngược lại đến phần feedwater. 이거는 뭐 아까 말씀드린 거하고 똑같은 얘기인데 이거는 넘어갈게요. Các bộ phận chính thì thầy đã nói qua rồi, mình sẽ bỏ qua phần này. 요것도 똑같은 얘기인데 Cái này cũng là các cái bộ phận chính ở trong. 두 가지 중요한 것만 말씀드리면 Thầy sẽ nói qua hai cái phần quan trọng 컨트롤 밸브 là phần van điều khiển. 스팀의 압력과 양을 조정 Nó sẽ là điều khiển cái lượng hơi cũng như là cái áp lực của hơi. 그리고 그 기준치를 벗어나는 스팀을 뽑아내는 익스트랙션 밸브 Và có cái extraction valve là cái van extraction là cái van để lấy hơi ra khi mà nó quá áp suất hoặc là quá lượng mà cần. 네, 그렇게 구성이 되어 있고요. Đó 그리고 là hai cái van quan trọng của tua bin. 자, 그러면 이번에는 인터널 컴포넌트, 블레이드 디스크, 모터 등에 대해서 보겠습니다. Tiếp theo là các cái bộ 어떤 chế 문- hư hỏng này. 어떤 문제들이 발생하느냐. Sẽ tùy theo là từ các đây là cơ chế hư hỏng của tua bin nhé. Thì tùy theo các cái phần hư hỏng, cái hiện tượng hư hỏng. 코로존, 부식이라는 거 알죠? Này, 부식. có thể là do ví dụ là do ăn mòn này. 스팀에 들어있는 불순물이나 이런 것들로 인해서 재질과 반응해서 부식이 생길 수가 있고요. Ví dụ như cái hiện tượng ăn mòn này thì nó cũng giống như là những cái chất ở trong hơi nước đi vào thì nó phản ứng hóa học với cả là chất ở trong tua bin thì có thể dẫn đến là hiện tượng hao mòn và hiện tượng ăn mòn. 크립은 비틀리는 걸 얘기합니다. Creep là nó bị biến dạng ạ. 설계 수치를 넘어가는 어떤 고압을 계속 받게 되면은 사용 기간이 길어지면서 비틀린 변형이 생겨요. Tua bin mình khi mà mình vận hành ở trong một cái áp suất cao quá cái mức quy định trong một thời gian dài thì nó có thể làm biến dạng các bộ phận bên trong của tua bin. 이로저는 코로존과 비슷한데 다른 점은 스팀 내부에 있는 물방울로 인해서 Còn cái hiện tượng mà không phải ăn mòn mà hiện tượng mà bị mòn ấy là nó sẽ khác với cả ăn mòn, tức là nó do là những cái giọt nước ở trong hơi nước của mình làm cho cái bị ăn mòn. 변형이 생기고요. Rồi nó sẽ làm biến dạng. 변형이 아니고 손상. Nó sẽ làm hư hỏng. Nó sẽ 파티그라는 거는 물리학적인 피로를 얘기하는데 cái particle thì là 피로, 피로. hiện tượng mỏi của vật liệu. 금속의 재질이 피로가 축적되면은 시간이 지남에 따라서 변형이 생길 수 있습니다. Thì hiện tượng mỏi là do hư hại khi mà vật liệu dùng lâu ấy, thì nó sẽ hư hại do ví dụ như rung động cái tuổi thọ của cái vật liệu này nó đã đến lúc mà
위에 코너전, 크립, 미고종과 팩티그가 다른 점은 뭔가 하면 얘들은 눈에 보이는 가시적인 비틀림이나 손상이 반면 Còn bốn cái này ví dụ ăn mòn, biến dạng hay là nó bị mòn thì là mình có thể nhìn thấy bằng mắt được, có thể nhìn thấy rõ được. 팩티그는 우리 사람들이 피곤하면 몸에 피로가 쌓이는 것처럼 금속의 내부에 피로가 쌓이는 거기 때문에 눈에 보이는 건 아닙니다. Nhưng mà còn hiện tượng mỏi vật liệu thì tức là nó giống như mình mệt mỏi ấy, thì là những cái bộ phận trong cơ thể mình mệt mỏi mình sẽ không nhìn thấy rõ. Bên ngoài vật liệu nó cũng vậy, là do tính chất của vật liệu là nó bị mỏi, nên là nó đã đến cái tuổi thọ dùng một thời gian lâu rồi là nó đã bị mỏi rồi. 사용 연수가 길어질수록 팩티그가 쌓이는 거죠. Thì dùng càng lâu ấy, thì cái vật liệu này nó sẽ đến dần đến hết cái tuổi thọ của nó thì nó sẽ dễ bị mỏi. 그 다음에 이물질이 혼입될 수 있습니다. Hoặc là có thể có những cái vật lạ hoặc là chất lạ đi vào. 금속의 부스러기나 스팀의 이물질들이 블레이드에 손상을 주게 됩니다. Cũng có thể ở vụ kim loại này hoặc là những cái chất lạ từ đi vào trong cái hơi nước của mình. 크래킹은 금이 가는 걸 얘기하고요. Hoặc là cũng có thể bị nứt, bị rạn. 스트레스 코로전이라는 게 같은 얘기인데 Thì nó cũng là rạn là do mỏi hao mòn này. 우리가 무슨 뭐를 할까? 뭘로 할까? 나무를 두 개 붙여가지고 볼트를 박을 때 너무 세게 조이면 갈라지잖아요. Nó cũng giống như việc là ví dụ như nó bị rạn là do giống như là hai cái tấm gỗ ấy, xong rồi mình gắn nó vào bằng một cái đinh ấy, thì gắn chặt quá chẳng hạn sẽ làm nứt cái tấm gỗ. Cái này như mình bị vật liệu nó cũng vậy, giống như vậy. 그래서 다이아프램 휠에 블레이드를 붙이는 방식은 절대 볼트나 용접을 하지 않고 끼워 넣기를 하거든요. Thế nên là khi mà những cái từ cái cánh wheel đồ của trong blade wheel 끼 접합하는 방식은 khi mà nó những cái cánh của tua bin mà lắp vào cái wheel cái bánh ấy, thì là không bao giờ là được hàn nó hoặc là dùng cái gì để dính nó vào mà phải là gọi là gì nhỉ? Phải khớp nó vào như với nhau như này ạ, phải xen kẽ nó vào như vậy chứ không được phép hàn nó không được dính nó. 그래서 끼워 넣기를 해서 최대한 스트레스에 대한 크래킹을 방지를 하는데 용접을 하지 않는 이유는 용접을 하면 아까 계속 말씀드린 편심이 생기기 때문에 안 하고요. Tại sao lại phải gắn nó vào với nhau như này mà không có hàn thì là nếu mà hàn thì có thể dẫn đến hiện tượng là lệch tâm nhiều hơn ạ. Nên nó làm cái cánh này để nó sẽ xếp vào và gắn vào cái bánh như này thôi ạ. Chứ nó sẽ không được hàn, không được dính vào. 고속으로 회전하는 회전체이기 때문에 볼트는 절대 안 쓰입니다. Đặc biệt là bởi vì nó quay rất 볼트 나사 볼트 볼트는 Nên là đặc biệt là nó sẽ không bao giờ được gắn với nhau bởi những cái đinh hoặc là nó không được gắn, không được vặn vào một đinh bởi vì là nó quay tốc độ rất là cao. 마지막으로 열 피로라는 게 있는데요. Và cuối cùng nó có một cái là mỏi nhiệt nữa. 여기서 얘기하는 피로는 물리적인 피로. Ở phía bên trên cái mỏi đầu tiên là mỏi vật lý ạ, còn bây giờ là mỏi nhiệt. 열 피로라는 거는 금속의 내부에 열이 축적이 되는데 금속의 재질과 두께에 따라서 열 피로도가 달라지기 때문에 생기는 현상입니다. Thì là mỏi nhiệt là do khi mà cái vật liệu nào đấy chịu đựng trong một cái nhiệt độ cao lâu ấy, thì nó sẽ dẫn đến hiện tượng là mỏi nhiệt. Và cái này mỏi nhiệt thì nó cũng sẽ tùy theo là cái độ dày cũng như là cái vật liệu của mình nữa. 그래서 이제 이런 것들이 그 터빈 블레이드 쪽에 주로 블레이드 쪽에 안쪽 기기들에서 발생하는 그런 그러니까 실패 즉 문제 원인은 이런 것들이 있고요. Thường là những cái vấn đề như thầy vừa có nói thì hay xảy ra ở trong cái cánh của cái tua bin và cái phần bên trong của tua bin. 다른 것들은 육안으로 보이는 거지만 금속 피로와 열 피로는 눈에 관찰이 되지 않습니다. Các cái vấn đề khác ý, thì có thể nhìn thấy bằng mắt được và nó sẽ có hiện tượng nhìn bên ngoài được. Tuy nhiên là mỏi vật lý cũng như là mỏi
모든 설비에서 모든 플랜트 설비에서 발전소에서 눈에 보기에는 멀쩡해도 정기적으로 교체를 하는 이유가 이런 것들 때문이거든요. Thì thực ra cái hiện tượng mỏi vật lý cũng như là mỏi nhiệt này thì nó sẽ có thể xuất hiện ở không chỉ ở tua bin mà rất là nhiều cái bộ phận khác ở trong nhà máy điện. Nên là lý do tại sao là có những cái bộ phận mà nó sẽ phải thay theo chu kỳ, dù nhìn nó vẫn rất là bình thường, nó không có vấn đề gì, nhưng mà phải thay chu kỳ là bởi vì là nó có thể xuất hiện hiện tượng mỏi vật lý hoặc là mỏi nhiệt như vậy. 열피로는 물리적 피로가 쌓이면은 육안으로 멀쩡해도 한순간에 또 떨어져요. Đặc biệt là những cái mỏi vật lý và mỏi nhiệt này thì nhìn nó rất là bình thường đó, không có vấn đề gì đâu, nhưng có thể nó sẽ bị gãy ngay lập tức được, mà nó sẽ không có vết nứt, nó không có gì hết, nó sẽ nhìn rất là bình thường nhưng nó có thể ngay lập tức nó gãy được. 외부는 비교적 관찰과 조치가 용이합니다. Còn các cái bộ phận bên ngoài thì là nó sẽ dễ nhìn thấy bằng mắt và dễ phát hiện và dễ sửa chữa hơn ạ. 바로 외부에서 육안으로 관측이 되기 때문에 비교적 관리가 쉬운데 가장 많은 페일리어가 발생하는 부위는 격팍 부위입니다. Thường là các cái bộ phận bên ngoài thì là nó dễ kiểm soát và nó dễ nhìn thấy, nên là mình có thể sửa chữa dễ. Và những cái phần mà dễ bị hỏng hóc nhất là những cái phần mà kết nối vào với nhau. 그래서 시트를 받쳐주는 건데, 그러니까 접합부의 시트, Ví dụ như là hư hỏng cái bề mặt kết, 그 다음에 그런 데에서 리크가 생길 수가 있는 거죠. những cái phần mà 리크 새는 거. những cái phần mà bị tách kết nối như vậy thì là có thể là dẫn đến là bị hở. 그리고 이제 스팀 또는 이제 액체가 이 쉘, 이거 넘어갈게요. 뭐 다른 것들은 그냥 뭐 중요한 건 아닙니다. Những cái phần dưới thì là rất là dễ check và dễ kiểm tra và có thể xem qua. 하여튼 요거는 육안으로 루틴 점검이 가능하고 요거는 불가능한 그런 차이가 있죠. Những cái phần ở dưới là mình có thể kiểm tra theo chu kỳ là sẽ phát hiện được ra, tại vì những bộ phận bên ngoài nó có thể những cái vấn đề mà thầy vừa giải thích ở bên trên ấy, ví dụ là ăn mòn hay là mỏi thì là nó sẽ khó phát hiện hơn. 아마 이런 거 스팀 내고 다 보셨을 건데 Mọi người chắc là cũng đã nhìn thấy những cái cánh này ở trong tua bin của mình rồi nhiều rồi đúng không ạ? 이게 예쁘거든요. Nhìn nó rất là đẹp, những cái cánh rất là đẹp. 그래서 부산 공장에 견학을 가면은 요거 축소 모형을 기념품으로 줘요. Nhưng đặc biệt nếu mà mình đi thăm nhà máy Busan ấy, thì họ còn bán cả những cái miniature, cái mô hình nhỏ cái tua bin này. 부산 공장이 300만 스퀘어미터예요. 300만? 네, 300만 스퀘어미터. 300만이요? 몇 헥타예요? 여기가 몇 헥타예요? 300만. 이거 넘어갑시다. 아시아에서 가장 큰 금속 가공 공장이 300만 헥타르니까 3kg 곱하기 1.5kg. Nhà máy, thầy đang nói là nhà máy ở Busan ở Hàn Quốc là nhà máy công nghiệp nặng, có diện tích to nhất gần như là to nhất ở châu Á, là nó khoảng 3 triệu mét vuông, không biết bao nhiêu mét, không biết bao nhiêu mét 3kg, đâu. 1kg. Một chiều là 3 km, một chiều là 2.8 km. 두산 진화라고 들어보셨는지 모르겠는데 두산 진화라는 공장도 베트남에 있거든요. 근데 거기에서 이런 터빈은 안 만들고 거기에서는 그 HRSG 그다음에 담수화 설비 그런 것들을 만들고 있습니다. Busan ở Việt Nam mà họ không sản xuất tua bin ở Việt Nam, chỉ tua bin của nó sản xuất ở Hàn Quốc thôi. 그다음에 지금 이게 중복되는 얘기는 빼고 그냥 키워드만 하고 빨리빨리 넘어갈게요. Những cái mà thầy đã nói rồi thì mình sẽ lướt qua nhanh. 이거는 아까 거의 다 얘기한 거고요. 넘어갈게요. 블레이드, HP 블레이드.
HP 블레이드는 일단 Cái đặc tính của cái cánh cao áp ạ, mọi người có thể xem là có kết cấu 강성이 높은 có cánh ngắn này rồi độ cứng cao, nó sẽ được chế tạo từ thép hợp kim ạ. 시리크롬 등의 내구성이 좋은 금속을 써서 Thường là nó sẽ giờ sử dụng những cái thép hợp kim cao là 12 chrome 고온 고압을 견디게 하고요. và nó sẽ chịu được nhiệt độ cũng như là áp suất cao. 넘어가고 IP의 경우는 LP와 HP의 중간 Còn cánh của IP, cánh của áp suất trung nhận thì nó dài hơn cánh của áp suất cao và nó ngắn, nó là ở chiều dài là khoảng tầm trung ở giữa. 길이도 중간이고 리액션 스테이지가 다단계로 구성이 되어 있습니다. Và nó dài khoảng trung bình giữa cao áp với cả thấp áp và nó thường là có số lượng cái cấp phản lực cao ạ. HP보다 압력은 온도와 압력이 낮지만 스팀의 양이 더 많아요. Tuy nhiên là thì nó là nhiệt độ và áp suất của nó thì thấp hơn là cái cao áp nhưng mà cái lưu lượng hơi của nó thì lại lớn hơn. HP는 굉장히 고온 고압이기 때문에 아까 얘기했던 코로전이 이제 발생을 하는 게 주로 압력에 의한 코로전이면 여기에서는 증기의 양이 많기 때문에 워터 코로전이 발생합니다. Vừa rồi thì cái cao áp ấy thì là áp suất của nó rất cao nên nó sẽ dễ bị ăn mòn do cao áp. Còn cái phần trung áp này thì là lưu lượng hơi của nó rất là nhiều nên là nó sẽ dễ bị ăn mòn do hơi, tức là do nước. 스팀의 양이 많다는 얘기는 결국 모이스처 컨텐트, 함수, 수분의 양이 많다. Nghĩa là như thầy đã nói là lưu lượng hơi của nó cao thì cũng đồng nghĩa với việc là độ ẩm của nó cũng sẽ cao. 그래서 블레이드의 손상을 방지하기 위해서 추가적인 코팅을 만들어야 Thế nên là để mà tránh cái việc hư hỏng cái cánh của trung áp này thì nó sẽ có một gọi là lựa bọc, cái lớp phủ bảo vệ của cái cánh này nữa. 자, LP는 뭐 몇 번 말씀드린 대로 길고 넓다. Cái 그리고 phần thấp áp thì là như thầy đã nói là nó sẽ dài hơn và nó sẽ cánh của nó dài hơn và rộng hơn. 지금 저기 이 광장에 들어온 거에 대한 사이즈는 제가 모르겠는데 대형 화력 발전소에서는 1m가 넘는 경우도 있습니다. 1m 20까지. Thì thầy cũng không rõ chính xác cái cánh của bên mình là dài của bao nhiêu nhưng mà những cái ở chỗ những nhà máy mà có công suất cao ấy thì có thể một cánh của nó lên đến 1200 mm H là 1m2. Thì Dạ. thầy giải thích lại chỗ lưu lượng hơi qua trung áp cao áp là sao ạ? 아까 그 IP, 네. IP의 그 스팀 플로우이 조금 더 높다고 얘기했잖아요. 네. 그럼 그 HP보다 스팀 플로우가 더 많죠. 높죠. 네. Thì thầy bảo là ý anh muốn hỏi tại sao nó lại nhiều hơn hay là như nào? Lúc nãy chị dịch ấy, chị dịch là lưu lượng hơi qua trung áp cao thì độ ẩm cao, độ lưu ẩm lượng hơi của- qua cao Vâng, nghĩa là ăn mòn. lưu lượng hơi của cả trung áp cao, thế nên là độ ẩm của nó cao, dẫn đến là dễ bị corrosion, bị erosion là bị bào mòn, gọi là bị ăn mòn. Dạ. Lưu lượng hơi Tại sao lại cao lưu lượng hơi lại lưu lượng hơi của cao áp không cao không? Tại vì nó còn tích ở các đường tích. HP가 그 스팀 플로우에 조금 더 많다고 아. 생각하고 있대요. 단위 면적단. 단위 면적단. 유닛단. 유닛당. 그러니까 그러면 HP가 유닛당보다는 네. 그 IP 유닛당이 좀 네, 더. 총량하고 유닛당이 있는데 HP가 많은 건 같고 여기는 단위 유닛당이에요. Thầy nói là lưu lượng trên mỗi cái unit của nó chứ không phải là tổng lưu lượng của hơi. lưu lượng trên mỗi một phần cái tỷ lệ 그러면 총 면적이 이렇고 네. 그리고 총 그
그 스팀 양이 이러는데 그러면은 예를 들어 뭐 1 스페레터당 얼마 이렇게 더 많다는 얘기죠. 그렇죠. Tức là trên mỗi unit, ví dụ như là tổng dung tích của hơi ở trong cái IP và tổng cái diện tích của cái vỏ bọc, đúng không ạ? Thì ví dụ như tính trên 1 mét vuông hay là 1 cm vuông đi ạ, thì lưu lượng trên mỗi 1 mét vuông đấy là 1 cm vuông đấy của IP nó sẽ lớn hơn là của HP, thì sẽ là tính trên đi đơn vị unit chứ không là tính tổng dung lượng của hơi ở trong cái IP. Tổng dung lượng của hơi trong HP thì sẽ nhiều hơn là trong IP. 그래서 LP는 가장 크기도 하지만 가장 그 30에서 40%의 전체 발전의 양을 담당을 하고요. 그리고 이거를 길게 하는 이유는 이 회전 관성을 높여서 더 많은 전력을 생산할 수 있게, 즉 효율을 높이기 위해서 LP는 길이가 긴 거죠. LP thì là thường nó sẽ là cái cánh của nó dài và nó rộng hơn, và nó sẽ đóng góp đến 30 cho đến 40% tổng cái công suất của tua bin này, và thường là cánh ở phần cuối, tức là cánh của LP nó dài hơn là để giúp là tăng hiệu suất của hoạt động cái tua bin của mình. 그래서 길이가 길고 폭이 넓기 때문에 더 많은 LP 터빈이 HP보다 더 많은 관리를 요합니다. Tại vì là cái phần LP thì là cái cánh của nó rộng và nó dài hơn, nên là nó sẽ cần phải quản lý nó sẽ cần phải quản lý nhiều hơn so với là cái cánh của cái HP của SP của bên bao áp. 그리고 높은 수분 함수율이 그 워터 이로전의 가능성을 높입니다. Nên là thường là cái độ ẩm của nó ở đây cũng trên khoảng là đến khoảng 12% ạ. Nên là nó cũng làm tăng cái khả năng mà bị mòn nhiều hơn. 그래서 여기에서는 금속의 피로를 벌기 위해서 급격한 가동과 정지를 피하고, 그리고 리스타트나 셧다운을 할 때 기간을 두고 그 다음에 천천히 쿨링을 해서 금속 피로를 줄이는 게 필요합니다. Thế là để tránh cái tình trạng là mỏi nhiệt đấy. 다시 그 전에 제가 제가 설명해야 되니까. Và đây để tránh cái tình trạng là bị mỏi nhiệt thì là sẽ phải lúc nào cũng phải theo dõi là ứng suất của nó. Cái thứ hai là để tránh làm nguội nhanh trong cái quá trình khởi động lại. Nếu mà làm nguội quá nhanh thì nó sẽ dẫn đến việc là mỏi nhiệt nhanh hơn. 스팀의 종류는 이거는 발전소마다 다르니까 이거 넘어갈게요. Các cái loại của steam thì là mỗi nhà máy nó sẽ khác nhau ấy, thì thầy sẽ bỏ qua cái phần này. 자, 그래서 이제 이거는 발전소 스팀의 가로수 섹션 구성이니까 요거도 넘어갑니다. 계속 얘기해 주는 겁니다. Cái phần này thầy đã nói qua cả các cấu hình của turbine hơi ạ. 이게 지금 몇 페이지에 왔습니다. 지금은 39예요. 자, 요건 뭐 사진 한번 쭉 보시면 되고요. Cái này cũng vậy, mọi người có thể xem các cấu hình. Nó hỏi ông là ví dụ như tốc độ tăng giảm nhiệt độ ở cái thân cảnh của pin thì khi mà khởi động hoặc xuống thì tốc độ tăng giảm cái nhiệt độ là vào như thế nào cái đồng chí? Nghĩa là khi mà anh muốn hỏi là khi mà turbine đang hoạt động xong anh tắt, đúng không ạ? Không, tắt hoặc lên thì Tắt hoặc quá là trình lên. tăng giảm nhiệt độ thì nó nhiệt độ mới thì nó nằm trong giải bao nhiêu nó tốt. 그 투빈 운전하다가 다시 기동하는 경우 있잖아요. 그럼 그게 스팀의 온도 폭이 어느 정도이면 좋은지. 그거는 죄송하지만 저는 직접 제가 운전을 해본 적이 없어서요.
그거는 제가 확인해서 내일 Bởi vì 알려드릴게요. thầy không vận hành thầy không phải là người vận hành tua bin nên là ở ngoài thị trường thầy không biết chính xác con số ấy ạ. Thì thầy sẽ hỏi và thầy trả lời lại cho mình sau. Ngày mai vẫn là tiết của thầy của tua bin ạ. Thì ngày mai để hồ sơ này sáng mai thầy sẽ trả lời lại cho mình. 모니터링 항목이고요. 모니터링 항목은 Tiếp tục là phần là giám sát ạ. 터빈 사이즈와 타입 그리고 뭐 형상에 따라 달라지는데 기본적으로 리퀴먼트, 설비 모니터링, 그 다음에 스팀에 대한 모니터링 이렇게 크게 두 가지로 볼 수 있습니다. Mọi người có thể nhìn thấy là để mà hiệu quả cũng như là để monitoring được hiệu quả ấy, thì nó cũng phải tùy theo vì cái hệ thống giám sát của mình cũng phải tùy theo là kích thước của tua bin này, các loại tua bin hoặc là các cái ứng dụng mà mình dùng trong việc giám sát, rồi các cái giám sát các thiết bị thì mình có ví dụ như là tổ máy cấp này hoặc là tổ máy gia không hoặc là tổ máy không gia nhiệt lại hoặc là tổ máy chương trình hỗn hợp có gia nhiệt lại thì cũng phải tùy theo cái thiết bị mà mình giám sát. 여기 트렌드 모니터링이라는 게 있는데요. 추세 관리라고 하거든요. Và cũng có cả giám sát xu hướng vận hành dưới xu hướng cũng như là tình trạng khi mà mình vận hành hệ thống tua bin. 요새는 AI를 많이 쓰잖아요. Dạo này thì dùng AI rất là nhiều đúng không ạ? 이 AI를 접목을 해서 온도의 변화나 어떤 노이즈, 바이브레이션의 변화가 어떤 트렌드, 어떤 추세로 흘러갈 때 어떤 페일리어가 난다는 걸 AI를 진단을 하려고 하고요. Dạo này ở Hàn Quốc thì họ cũng có dùng cả AI để họ giám sát cái tình trạng cũng như xu hướng, ví dụ là độ rung như này và nhiệt độ như này thì AI nó sẽ phân tích theo xu hướng để ra được là với cái tình trạng của như này thì sắp tới là sẽ xảy ra hiện tượng hỏng hóc gì. Ở Hàn Quốc họ cũng đã có cả họ có gia nhập cả AI vào trong cái hệ thống giám sát rồi. 머신 러닝이라고도 하고요. Cũng có thể gọi là 머신 러닝. machine learning là học giống như kiểu AI ạ. 그러면 파라미터, 모니터링의 수치의 관리는 속도, 로드, Đây thì là các cái thông số giám sát cơ bản của tua bin. Tua bin là ví dụ như là vận tốc này hay là tải này hay là công suất của trục này. 하나하나 읽을 필요는 없을 것 같고요. Những cái phần này thì mọi người có thể xem các cái thông số giám sát này cần giám sát trên tài liệu của mình. 기본적으로 온도와 압력, Và quan trọng nhất thì vẫn nói nhé từ trước đến giờ là nhiệt độ và cả áp suất ạ. 이는 출력과 입력, Rồi ví dụ như là đặt vào và công suất ra 그리고 온도와 진동. và nhiệt độ cũng như là nội dung ạ. 그렇게만 키워드를 말씀드릴 수 있겠습니다. những cái thông số cơ bản thì mọi người có thể xem ở đây và những cái quan trọng thì thầy vừa nhắc rồi. 이거는 보자. 테크니컬 매뉴얼. 이거는 다큐멘트하고 어떤 그 트레이닝 쪽인데 통과할게요. Cái phần là về vận hành bảo trì cũng như là đào tạo quá trình, ví dụ mình cần tài liệu hay là sổ nhật ký hay những cái gì để trong quá trình vận hành thì mình có thể xem qua ở đây. 그 다음에 availability라는 거는 가동률을 얘기하고요. Và tiếp theo là 가동률. cái phần mà khả năng sẵn sàng của tua bin hơi nó đã sẵn sàng hay chưa. 가동률에 영향을 미치는 가장 큰 페일리어 요소들이 있어요. Và nó sẽ có 15, đây là danh sách 15 những cái nguyên nhân mà hư hỏng hàng đầu hay xảy ra ở tua bin. 메가와트 시간당으로 분석을 한 자료인데 아까 EPR이가 이런 진단을 하는 역할을 합니다. Nó là được nghiên cứu trong cái giai đoạn từ năm 1998 đến năm 2002 và theo cái tài liệu của EPI giống như vừa nãy mình là cái tiêu chuẩn mà thầy có nói trên bảng vừa rồi đã. 여기 보시면 압도적으로 가장 많은 비율을 차지하는 게 LP 컵인 포켓 블레이드입니다. Thì mọi người phải nhìn thấy trong 15 cái nguyên nhân này thì cái cao nhất là cái màu tím thì là cái nguyên nhân do cái cánh của bên LP là cánh
xong rồi lại đến cái bearing của bên tua bin cao áp ạ, cái cánh của bearing của cánh tua bin cao áp, 진동, xong rồi đến là rung rồi, 밸브, do dưới là do van này, hai cái nguyên nhân dưới là van này, 베어링. rồi bearing của tua bin thấp áp ạ. 그래서 크게 보면은 LP가 가장 페일리어가 많고 Đấy là mọi người nhìn thấy là sẽ thấy là nguyên nhân từ thấp áp, từ tua bin LP theo thấp áp để dẫn đến hỏng tua bin là nhiều nhất. 전체적으로는 블레이드, 베어링, 밸브에서 페일리어가 많이 나온다고 nhìn 통계가 vào 있습니다. các cái nguyên nhân chính thì thường chủ yếu là bucket là cái cánh này, hoặc là do bearing, hoặc là do van. Đấy là ba cái nguyên nhân chính. 이 차트는 여러 가지 그러니까 구성 요소별로 페일리어가 나오는 현상이고 거기에 원인이 뭐고를 말하고 있어요. Đây là trong cái bảng về cơ chế cũng là nguyên nhân của hư hỏng ấy, thì mọi người sẽ thấy một phần là cái hệ một bộ phận hư hỏng nào, rồi nguyên cái hiện tượng mà nó hư hỏng là cái gì và nguyên nhân của nó là thầy đã xếp hết ở trong cái bảng này rồi. 그래서 예를 들면은 어떤 구속이냐라고 할 때 베어링이다. Ví dụ như là roto của tua bin hoặc là cái và là bearing cái ổ cái bi ổ bi. 뭐가 문제냐고 하면 윤활유가 부족하다. Ví dụ như là nó sẽ do là dầu bôi trơn bị thiếu. 왜 그러냐 하면은 압력이 부족하다, 펌프가 작동하지 않는다, 보조 윤활유가 부족하다, 샌다, 베어링의 손상이다 이런 세부 원인이 있고요. Thì nó cũng có thể là có một trong những 5 nguyên nhân như này, ví dụ như là áp suất công tắc của áp suất nó không hoạt động này, rồi hay là bơm dầu dự phòng của nó cũng không hoạt động, hoặc là có thể có sự cố chuyển đổi của lọc này, rồi hoặc là van dầu cấp vào nó bị rò rỉ, hoặc là do đường ống dầu trục bị vỡ, thì đấy là những nguyên nhân có thể gây đến này. 이런 식으로 구성 요소별로 고장의 종류와 고장의 원인을 써머리를 한 건데요. Đây là cái bản tóm tắt mà thầy đã ghi rõ những cái bộ phận hỏng và các cái hiện tượng cũng như là cái nguyên nhân hỏng trên cái bảng. 이쪽은 이게 얼마나 빈번하게 발생하냐를 말하는 거고요. Cái cổ thứ 1, 2, 3, 4 ấy, thì là cái độ thường xuyên của cái vấn đề hỏng này. 그리고 이쪽은 이 문제가 발생했을 때에 전체 플랜트에 미치는 중요도. Còn cái cổ cuối cùng là cái mức độ nghiêm trọng khi mà xảy ra cái vấn đề của từng hạng mục. 그래서 우리는 이 문제가 발생했을 때에 가장 임팩이 중요한 것들부터 우선순위의 관리의 우선순위를 둬야 하는데요. Thì là bởi vì cái mức độ nghiêm trọng cái cổ cuối cùng ấy, thì nó được phân chia rồi thì mình sẽ chia nó thành cái những cái nào mà có mức độ nghiêm trọng thì phải đưa lên hàng đầu để kiểm tra và quản lý những cái đó. 그러면 요게 발생하는 빈도부터 한번 보면은 Nếu mà mình nhìn vào cái biên độ mà nó thường xuyên xảy ra hay không ấy, 베어링 문제가 제일 많고 그 다음에 버켓, 그 다음에 nếu mà nhìn vào biên độ thì là do cái ổ bi là hay bị hỏng nhất này, xong rồi đến tiếp tục là ví dụ số 2 là cái cánh, hoặc là lô tô của tua bin là số 2 là hay xảy ra thứ 2, xong đến 3. 요런 순서로 자주 문제가 발생을 하고요. Tùy theo cái con số mà mình sẽ nhìn thấy được là cái nào sẽ bị hay cái hiện tượng nào hay bị xảy ra thường xuyên nhất. 문제가 발생했을 때 끼치는 영향은 로터가 제일 크고 당연히 Rồi còn tiếp tục số thứ tự ở cái cuối cùng ấy thì là cái cấp độ nghiêm trọng của việc khi mà cái vấn đề nó xảy ra.
실제 페일리어가 난 사진들이고요. Đây là những cái ảnh của những trường hợp mà học thực tế đó. 여기서는 파티고 그러니까 피로도에 의해서 파손이 된 거고 Cái ảnh thứ nhất là hư hỏng do mỏi vật liệu ạ. 요거는 워터 저기 코로전이 난 상황이고 Cái thứ hai là do bị mòn do nước ạ. 내부 피로에 의한 절단 Rồi cái ảnh bên dưới là do bị đứt, bị gãy do mỏi. 안쪽 이너셜의 손상 Và cuối cùng là nó cái ảnh cuối cùng ấy là bị cọ sát do xâm nhập nước kết hợp với vòng quanh. 이런 문제를 살펴보셨습니다. 자 그러면은 이제 메인티넌스에 있어서 전기 주기를 좀 볼 건데요. Cái đây là cái việc bảo những cái công việc khi mà mình bảo trì tua bin cũng như là cái tần suất mà mình cần phải bảo trì là 55분이니까 또 10분이니까 할게요. thầy bảo mình 5 phút cho thầy 5 phút rồi mình sẽ giảm tiếp. Thế chị có thể hỏi thầy xin cho bọn em cái hai cái tiêu chuẩn đầu tiên rồi. Tiêu chuẩn GP, BGB với cả BGP đúng không? Hai cái tiêu chuẩn. chủ đề 독일 거에다 미국 거 혹시 뭐 활용할 수 있는지 rất 드릴게요. 세팅 좀 되고 있어요. 아까 질문 첫 번째가 뭐였지? 쿨링하고 가동하는 시간 얘기한 거죠? 그 온도 온도 조건요? 네.